Chào mừng các đạo hữu đã quay trở lại với review 5 phút Pro. Trong tập trước, Hàn Lập và Nam Cung Uyển đã có những màn tương tác vô cùng ngọt ngào, giải tỏa mọi hiểu lầm và khúc mắc trong lòng, tạo nên một màn phát cẩu lương với độ ngọt vượt mức pickleball. Tiếp theo, cả hai chuẩn bị lập mưu mai phục sư tỷ, hợp lực tạo ra liên hoàn sát trận cực khủng. Trận pháp linh trùng, ngân nguyệt, tử thừa đâu đều lần lượt được bố trí sẵn, vở kịch phản sát dụ địch vào trong này cuối cùng đã tiến vào cao trào nhất. Nội dung chính trong tập này bao gồm Nam Cung sư tỷ tự chui đầu vào lưới, ngưng quang bảo kính phá biển lửa, hùng sát huyết kiếm khóa hư không và ích tà thần lôi định càn khôn. Không dài dòng nữa, ngay bây giờ hãy cùng mình đến với những diễn biến hấp dẫn nhất trong tập 181 nhé. Tiếp nối cốt truyện tập trước, Ngân Nguyệt xung mình biến hóa, dịch dung hoàn mỹ thành thị Thiếp Ngọc Nhi đã bị đánh ngất. Mà lúc này, Nam Cung Khuyết sau khi nhận được truyền âm thỏa hiệp của Nam Cung Uyển đang hớn hở, đắc ý đi tới. Vị đại trưởng lão này trong đầu toàn là giấc mộng xuân thu đưa Yểm Nguyệt Tông quay trở lại vòng cốt lõi của tu tiên giới, tự cho là nhờ vào khốn tâm thuật đã hoàn toàn khống chế được Nam Cung Uyển. Lúc bước vào cửa, đến cả lòng cảnh giác cơ bản nhất cũng không còn, Nam Cung Khuyết hiên ngang đi theo Ngọc Nhi bước vào đại sảnh, vốn tưởng rằng có thể nhìn thấy dáng vẻ Nam Cung Uyển nhẫn nhịn cầu toàn. Kết quả ngẩng đầu nhìn lên, Nam Cung Uyển đang nhàn nhã ngồi trên ghế mây, thong dong nghịch miếng bánh hạt xẻ ăn dở, ánh mắt vô cùng trong trẻo, nào có nửa phần khuất phục cơ chứ. Đối diện với tràng cảnh này, Nam Cung Khuyết dù sao cũng là một lão quái nguyên anh trung kỳ, trong nháy mắt đã phát giác tình hình không ổn, lập tức trở tay chộp về phía Ngọc Nhi bên cạnh. Nhưng Ngân Nguyệt là người lanh lợi nhường nào, nàng đột nhiên quay đầu nở một nụ cười cực kỳ quỷ dị. Ngay sau đó, vầng sáng màu vàng trên người lóe lên, thi triển thổ độn thuật cực kỳ cao minh, trực tiếp lặn sâu xuống nền đá xanh biến mất không tăm hơi. Thấy vậy, Nam Cung Khuyết trong lòng kinh hãi, biết mình đã sa vào bẫy, nàng ta lập tức hóa thành một đạo hồng quang muốn bay lùi ra khỏi đại sảnh. Thế nhưng cục diện do Hàn Lập nhà chúng ta bố trí, nào có thể để đối phương muốn đến thì đến, muốn đi thì đi. Ngay khoảnh khắc thân hình Nam Cung sư tỷ vừa bay lên, một thanh sắc cự kiếm to lớn mang theo tiếng gầm rú xé rách, không khí đầy khủng bố, từ ngoài cửa chém thẳng xuống đầu. Đối diện một đòn này, 10 ngón tay Nam Cung Khuyết búng liên tục, gượng gạo đỡ lấy công kích đang bổ xuống, nhưng lực xung kích khổng lồ đã trực tiếp ép nàng ta lùi lại đại sảnh. Khoảnh khắc hư ảnh thanh cự kiếm khổng lồ tan đi, hóa thành mấy chục thanh phi kiếm lơ lửng xoay tròn ở giữa kiếm trận. Hàn Lập với diện mạo bình thường nhưng ánh mắt tràn đầy sát cơ cuối cùng đã chính diện xuất hiện, đại môn bị phong tỏa, trận pháp khởi động, một vở kịch lớn chính thức bắt đầu. Đã bị vây khốn trong trận pháp, đại trưởng lão Yểm Nguyệt Tông cũng không nói nhảm nữa, tay áo rộng vung lên, trực tiếp tế ra bản mệnh pháp bảo của bản thân. Đây là bộ Âm Dương Băng Hỏa kiếm cực kỳ hiếm thấy. Hai thanh cự kiếm một đen một trắng dài, khoảng 1 trượng bay vọt lên trời, hóa thành màn chắn bảo hộ kép băng hỏa, chống đỡ một cách ngoan cường trước đòn tấn công dập trời đất của trận pháp xung quanh. Đồng thời, Nam Cung Khuyết tay mắt lanh lẹ, móc ra tấm lệnh bài cấm chế màu đỏ, trong miệng lẩm nhẩm niệm chú, chuẩn bị thúc giục khốn tâm thuật để cưỡng chế khống chế Nam Cung Uyển. Trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc này, Nam Cung Uyển đã thể hiện một cách cực kỳ lão luyện bản lĩnh chiến đấu của mình, thứ đã được tôi luyện từ lúc kết đăng kỳ dám tham gia huyết sắc thí luyện. Bên ngoài, nàng tế ra bản mệnh pháp bảo Chu Tước Hoàn hóa thành biển lửa ngập trời cuồng công, nhưng trong bóng tối, cổ tay nàng khẽ rung lên, một món ám khí tên Chu Tà Thích hóa thành tia sáng đỏ thẫm, không một chút điềm báo đâm xuyên qua màn chắn băng hỏa. Chỉ thấy tích tắc sau, Nam Cung Khuyết hét thảm một tiếng, bàn tay phải đang cầm lệnh bài lập tức bê bết tinh huyết, lệnh bài cũng theo đó tuột khỏi tay. Chịu thiệt thòi ngầm, nàng ta hoàn toàn nổi giận lôi đình, trực tiếp móc ra một món cổ bảo có thần thông cực lớn, chính là ngưng quang bảo kính. Các fan lâu năm nghe thấy cái tên này chắc chắn không hề xa lạ. Năm xưa Hàn Lập ở trong huyết sắc thí luyện đoạt được cực phẩm pháp khí thanh ngưng kính, chính là món phòng chế cực kỳ thô sơ của món cổ bảo này, uy lực thậm chí không bằng 1% của bản gốc. Chỉ thấy tấm ngưng quang bảo kính này đen tuyền sáng loáng, mặt gương phun ra một luồng quang trụ ngũ sắc to bằng miệng bát. Luồng quang trụ này vô cùng bá đạo, giống như chém dưa thái rau vậy, quét sạch hoàn toàn hào quang cấm chế khắp căn phòng. Thậm chí trực tiếp đem Chu Tước Hoàn của Nam Cung Uyển khóa chặt lơ lửng giữa không trung, một chút cũng không thể cử động. Hàn Lập thấy vậy, cũng chẳng hề khách khí ném ra món trọng hình pháp bảo Thiên Trùng Phong, mang theo thế Thái Sơn áp đỉnh đè mạnh xuống. Sắc mặt chị vợ tương lai lúc này hơi biến đổi, lập tức phân ra một đạo quang trụ nghênh đón Thiên Trùng Phong. Nhất thời, ngũ sắc hà quang và hắc sắc quang hà phun ra từ Thiên Trùng Phong ma sát dữ dội, giữa không trung bộc phát ra những tiếng nổ vang trầm đục, cả hai bên cưỡng ép rơi vào thế giằng co pháp lực. Mắt thấy chiến cục rơi vào bế tắc, Nam Cung Uyển không chút do dự bắt đầu thúc giục tuyệt chiêu luân hồi thần quang. Nam Cung Khuyết nhìn thấy thế trận này, biết rõ không thể kéo dài thêm nữa, trực tiếp há miệng phun ra một thanh tiểu kiếm đỏ rực, tỏa ra mùi tinh huyết tanh nồng nặc, không còn nghi ngờ gì nữa, đây chính là huyết ma kiếm. Thanh kiếm này ở Thiên Nam tu tiên giới chính là một thanh ma khí hung danh hiển hách, uy lực của nó lớn đến mức thái quá, nhưng lại cực kỳ tà môn, dùng nhiều sẽ khiến chủ nhân bị ma khí phản phệ, cuối cùng mất đi lý trí, phát điên mà thiệt mạng. Nam Cung Khuyết vì muốn tốc chiến tốc thắng, cũng là liều mạng già, phun một ngụm tinh huyết lên thân kiếm. Huyết kiếm trong nháy mắt phóng to ra dài tới 3 thước, tà khí ngút trời, nàng ta nắm chặt huyết ma kiếm, nhắm thẳng hướng Hàn Lập chém mạnh một nhát giữa hư không. Uy lực của nhát chém này quả thực khủng bố đến thế, linh khí xung quanh trong nháy mắt bị hút cạn, biến động không gian dữ dội trực tiếp đem Hàn Lập giam cầm chặt cứng tại chỗ, đừng nói là niệm pháp quyết, đến cả một ngón tay cũng không thể cử động.
Một đạo kiếm khí khổng lồ dài, khoảng trượng đỏ tươi như huyết, mang theo mùi tanh nồng nặc, khiến người ta muốn nôn mửa, nhắm thẳng đỉnh đầu Hàn Lập chém xuống. Cả Nam Cung Khuyết và Nam Cung Uyển đều nghĩ rằng Hàn Lập lần này khó lòng thoát kiếp. Thế nhưng Nam Cung Khuyết ngàn tính vạn tính, lại không ngờ tới trong tay Hàn lão ma nắm giữ khắc tinh tối thượng của tất cả tà ma ngoại đạo trên thế gian này. Ngay khoảnh khắc kiếm khí chém xuống đầu, Hàn Lập hít sâu một hơi, xung quanh người sấm sét vang rền, kim quang chớp liên tục. Một lớp tà thần lôi màu vàng nhạt hiện ra, giống như một tấm lưới điện, sự giam cầm không gian trong nháy mắt bị thần lôi hóa giải. Đạo kiếm khí màu huyết sắc tưởng chừng vô địch thiên hạ kia khi chém lên lưới điện màu vàng, không những không thể chém rách, ngược lại, giống như con cá lớn sa lưới bị quấn chặt cứng. Hàn Lập sắc mặt trầm xuống, nhấc tay lại đánh ra hai đạo kim hồ thô tráng, huyết sắc kiếm khí trong tiếng kêu thảm thiết hoàn toàn tan vỡ, bị Hàn Lập dùng lưới vàng nén lại thành một quả cầu đỏ kích thước bằng nắm tay, nhẹ nhàng thu vào trong túi. Đòn tất sát của huyết ma kiếm lại bị Hàn Lập hóa giải một cách vô cùng nhẹ nhàng, không chút tổn hao. Nam Cung Khuyết lập tức kinh ngạc đến trợn mắt hốc mồm. Thế nhưng trong từ điển của Hàn lão ma làm gì có 4 chữ thủ hạ lưu tình, tranh thủ lúc chị vợ tương lai đang hoài nghi nhân sinh. Hàn Lập vung rộng tay áo, kim quang dập trời nhấp nháy, vô số phệ kim trùng thể thành thục hóa thành đám mây trùng màu vàng khổng lồ hung tợn, dập trời dập đất cuồn cuộn lao về phía đối phương. Nam Cung Khuyết rốt cuộc cũng bị bước vào tuyệt lộ, một lần nữa thể hiện trình độ đấu pháp cực kỳ cao siêu. Trong cơn kinh nộ, nàng ta tế ra ngân sắc phi kiếm, thi triển thần thông cao dài, cực kỳ khó nắm giữ của kiếm tu, hóa kiếm vi đi. Chỉ thấy thanh ngân kiếm kia trong nháy mắt hóa thành hàng ngàn sợi tơ bạc, mảnh mai vô cùng, giống như chiếc máy cắt sắc bén nhất trên thế gian, qua lại xuyên thấu, cắt chém trong đám mây phệ kim trùng màu vàng. Tiếng bom bóp giòn giã vang lên liên tiếp thành một tràng, vô số phệ kim trùng rơi rụng từ trên không trung xuống như chút nước, đám mây trùng trong nháy mắt thưa thớt đi một mảng lớn. Đại trưởng lão Hiểm Nguyệt Tông trong lòng vừa mới thở phào nhẹ nhõm một hơi, tưởng rằng loài trùng này cũng chỉ đến thế mà thôi. Nhưng giây tiếp theo, cảnh tượng khiến nàng ta ra đầu tê dại, hoàn toàn tuyệt vọng đã xuất hiện. Chỉ thấy những con phệ kim trùng rơi trên mặt đất kia lại đồng loạt nhúc nhích một cái, sau khi phát ra từng tiếng trùng kêu sắc nhọn, lại bình an vô sự, vỗ cánh bay lên lần nữa, tụ họp trở lại thành một đám mây trùng càng thêm hung bạo lao tới. Đao thương bất nhập, thủy hỏa bất xâm, kiếm ti căn bản không thể cắt đứt được chúng. Lúc này, luân hồi thần quang của Nam Cung Uyển cũng đã phá vỡ phòng ngự, một vầng trăng tròn đỏ rực chụp xuống đỉnh đầu, Nam Cung Khuyết cuối cùng hoàn toàn sụp đổ. Nàng ta nhận ra rằng, đối mặt với tên tiểu tử Nguyên Anh sơ kỳ với át chủ bài tầng tầng lớp lớp, trong người có tích tà thần lôi và linh trùng bất tử này, lại cộng thêm sư muội Nam Cung Uyển, nàng ta hôm nay tuyệt đối đánh không lại, nếu còn kéo dài thêm nữa thì chỉ có bỏ lại mạng già này thôi. Nghĩ đến đây, Nam Cung Khuyết đột ngột xoay người trong ánh sáng rực rỡ, thân hình hóa thành một đạo kinh hồng hai màu đen trắng, từ bỏ mọi sự kháng cự, không màng tất cả lao thẳng lên mái của đại sảnh. Nữ nhân này muốn đâm thủng mái nhà để trốn khỏi động phủ, khởi động trấn phái đại trận của Yểm Nguyệt Tông, kêu gọi đệ tử toàn tông đến vây quét hai người này. Theo các bạn, kết cục của Nam Cung Khuyết bị dồn vào đường cùng này sẽ ra sao? Hàn lão ma nhà chúng ta lại có thể nhận được thu hoạch bất ngờ gì? Uyển Nhi và Hàn Lập tiếp theo có thể thuận lợi trốn thoát không? Điền Thiên Thành lại xảy ra sóng gió gì? Nhiều nội dung đặc sắc hơn chúng ta sẽ trò chuyện ở tập sau nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.